thế nào nhá.
em sửa lên nổ ngon ngon nhẹ phết. Thử xem nhá. Vẫn còn tốt lắm. Đấy, cho anh cũng để lâu lên cho anh chưa được đấy nhỉ. Ngon rồi, tưởng là hỏng, không hỏng thì em sửa được hết này. Của anh là em cắt sửa thay gioăng thôi, nó hở gioăng. Gioăng của anh bị hại. Cái này sửa mất bao nhiêu tiền? Em lấy 4.000 tiền công anh ạ. À, 4.000 à? Vâng, em cắt gioăng sửa thay, em rửa chế các thứ cho anh. Cái này là hết bao nhiêu nhỉ? 40.000 anh ạ. Cái này là con này tiền to. Cảm ơn nhé. Thì anh lấy đi nhá. Vâng.